Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Kén Tri Thức hôm nay nhé. Anh chàng Tori của chúng ta đang loay hoay với mái tóc ướt sũng sau khi tắm xong. Chiếc máy sấy tóc nhỏ bé này dường như chứa đựng cả một bầu trời công nghệ cực kỳ thú vị. Hãy tưởng tượng bên trong cái vỏ nhựa bóng loáng kia là cả một công xưởng sản xuất gió nóng vô cùng bận rộn đấy nhé. Anh chàng Tori và chú nhộng Tito đang cùng nhau thu nhỏ kích thước để chui tọt vào bên trong nhằm khám phá những bí mật ẩn giấu. Nhìn kìa, thành phần đầu tiên chúng ta gặp chính là chiếc quạt nhỏ xíu nhưng cực kỳ mạnh mẽ gắn liền với động cơ. Nó quay với tốc độ chóng mặt để hút không khí từ phía sau vào, chuẩn bị cho một cuộc hành trình đầy nhiệt huyết xuyên qua các lớp. Động cơ điện này hoạt động như một máy bơm khí siêu hạng, liên tục tạo ra luồng gió thổi về phía trước. Bạn thấy không? Không khí đang bị ép phải đi qua một mê cung đầy rẫy những cạm bẫy nhiệt độ mà chúng ta chuẩn bị khám phá ngay bây giờ đây. Và đây chính là ngôi sao của buổi diễn, những cuộn dây điện chở ngoằn ngoèo trông như những chiếc lò xo khổng lồ. Chúng thường được làm bằng hợp kim niken và chrome, một sự kết hợp hoàn hảo để chịu đựng sức nóng khủng khiếp mà không bị tan chảy hay biến dạng. Khi bạn bật máy sấy, hàng tỷ electron tí hon bắt đầu chạy qua những sợi dây này. Hãy tưởng tượng chúng như những người đi bộ đang cố gắng chạy thật nhanh qua một con đường cực kỳ đông đúc và chật chội, tạo ra rất nhiều sự va chạm và ma sát. Chính những va chạm liên tục giữa electron và các nguyên tử trong dây điện trở đã tạo ra nhiệt năng. Dây càng dài và càng mỏng thì electron càng khó đi qua, dẫn đến việc sản sinh ra nhiều nhiệt hơn, biến điện năng thành một nguồn sức nóng vô cùng dồi dào. Tại sao chúng ta không dùng đồng nhỉ? Đơn giản vì đồng dẫn điện quá tốt, electron chạy qua vèo vèo mà chẳng gặp trở ngại nào cả. Niken chrome thì khác, nó giống như một chướng ngại vật khó chịu, ép các electron phải lao động vất vả để tạo ra hơi nóng. Bây giờ, luồng không khí lạnh từ quạt thổi tới sẽ đi qua những cuộn dây nóng đỏ này. Giống như việc bạn chạy qua một cái lò nướng khổng lồ, không khí sẽ hấp thụ nhiệt từ dây điện và trở thành luồng gió nóng hôi hổi thổi thẳng vào tóc bạn. Thế còn nút sấy lạnh thì sao? Đây là một tính năng cực kỳ thông minh đấy. Khi bạn nhấn nút này, bạn đang ra lệnh cho dòng điện ngừng chạy qua các cuộn dây điện nhưng vẫn cho phép động cơ quạt tiếp tục quay để thổi gió mát ra ngoài. Sấy lạnh giúp đóng các lớp biểu bì tóc, làm cho mái tóc của bạn trông bóng mượt hơn và giữ nếp lâu hơn sau khi đã tạo kiểu bằng nhiệt. Nó giống như việc bạn dội một gáo nước mát sau khi vừa xông hơi xong vậy, cảm giác thật là sảng khoái. Nhưng đợi đã, nếu máy sấy quá nóng thì sao? Đừng lo, bên trong luôn có một anh chàng bảo vệ tận tâm gọi là giơ le nhiệt. Nó được làm từ một thanh lưỡng kim, gồm hai loại kim loại khác nhau dán chặt vào nhau, có tốc độ giãn nở hoàn toàn khác biệt. Khi nhiệt độ lên quá cao, một loại kim loại sẽ giãn nở nhanh hơn loại kia, khiến thanh lưỡng kim bị uốn cong đi. Hành động này sẽ làm hở mạch điện, ngắt nguồn cung cấp cho cuộn dây điện trở ngay lập tức để ngăn chặn nguy cơ cháy nổ hay hư hỏng. Sau khi nguội bớt, thanh lưỡng kim sẽ co lại trạng thái ban đầu và đóng mạch điện trở lại. Đó là lý do tại sao đôi khi máy sấy của bạn tự nhiên ngắt rồi một lúc sau lại chạy bình thường. Nó chỉ đang tự bảo vệ mình và bạn mà thôi. Vậy là chúng ta đã khám phá xong bí mật bên trong chiếc máy sấy tóc rồi. Từ những electron tinh nghịch đến thanh lưỡng kim thông thái, mọi thứ đều phối hợp nhịp nhàng. Chúc các bạn có một mái tóc thật đẹp và luôn tò mò về thế giới quanh ta. Bây giờ hãy nhìn vào bảng điều khiển này nhé. Tori đang thử nghiệm các mức độ nhiệt khác nhau từ thấp đến cao. Mỗi lần anh ấy gạt công tắc, lượng điện năng chạy vào các cuộn dây lại thay đổi, tạo ra những cung bậc cảm xúc khác nhau cho luồng gió. Bạn có thắc mắc tại sao những cuộn dây nóng đỏ kia không làm cháy vỏ nhựa bên ngoài không? Đó là nhờ tấm cách nhiệt mica này đây. Nó cực kỳ bền bỉ, không dẫn điện và có thể chịu được nhiệt độ cao mà không hề hấn gì cả. Trước khi vào máy, không khí phải đi qua một tấm lưới lọc ở phía sau. Tori đang kiểm tra nó và thấy có khá nhiều bụi bẩn bám vào. Nếu lưới này bị tắc, máy sấy sẽ không thể thở được và dễ dẫn đến tình trạng quá nhiệt đấy nhé. Bên trong động cơ điện có những bộ phận gọi là chổi than. Chúng giúp truyền điện vào phần quay của động cơ. Đôi khi bạn sẽ thấy những tia lửa nhỏ li ti xuất hiện bên trong máy sấy. Đừng quá lo lắng, đó chỉ là hoạt động bình thường của chổi than thôi. Một số máy sấy xịn sò còn có bộ phát ion âm. Những hạt ion này sẽ tấn công các hạt nước trên tóc, phá vỡ chúng nhanh hơn và giúp khử tĩnh điện. Kết quả là mái tóc của bạn sẽ không còn bị dựng đứng lên như vừa bị điện giật nữa. Bạn có biết máy sấy tóc tiêu tốn khá nhiều điện năng không? Công suất của nó có thể lên tới 2000W, tương đương với một chiếc bếp điện nhỏ. Vì vậy, hãy cẩn thận đừng cắm quá nhiều thiết bị cùng lúc vào một ổ điện khi đang sấy tóc nhé. Đừng bao giờ để máy sấy quá sát tóc hoặc da đầu. Luồng gió nóng ở khoảng cách gần có thể gây bỏng hoặc làm hỏng cấu trúc protein của tóc. Hãy giữ một khoảng cách an toàn, khoảng 15 đến 20 cm để bảo vệ mái tóc thân yêu của mình. Tay cầm của máy sấy được thiết kế công thái học để bạn dễ dàng cầm nắm. Bên trong lớp vỏ nhựa là hệ thống dây dẫn được bọc cách điện kỹ càng, đảm bảo bạn không bị điện giật khi tay đang còn hơi ẩm ướt sau khi gội đầu xong. Bạn có thấy máy sấy kêu rất to không?
Tiếng ồn đó đến từ sự kết hợp của động cơ quay nhanh và luồng không khí bị nén lại khi đi qua các khe hẹp. Nó giống như một dàn nhạc giao hưởng của các phân tử khí đang vội vã chạy đi vậy. Nhiều máy sấy đi kèm với một cái đầu dẹt gọi là đầu tán khí. Nó giúp tập trung luồng gió vào một điểm duy nhất, giúp bạn sấy khô từng lọn tóc một cách chính xác hơn. Nó giống như việc bạn dùng một cái vòi xịt nước tăng áp vậy. Còn đây là đầu sấy khuếch tán, trông như một cái bát có nhiều gai. Nó dành riêng cho những bạn có mái tóc xoăn tự nhiên, giúp phân tán luồng gió để không làm hỏng những lọn xoăn bồng bềnh. Một trợ thủ đắc lực cho các quý cô và quý ông. Đừng bao giờ sử dụng máy sấy tóc gần bồn tắm hay nơi có nước đọng. Nước là vật dẫn điện tuyệt vời, và một chiếc máy sấy rơi vào nước có thể gây ra thảm họa điện giật chết người ngay lập tức đấy. Dây nguồn của máy sấy thường rất dày và chắc chắn để chịu được cường độ dòng điện lớn. Tuy nhiên, đừng bao giờ quấn dây quá chặt quanh máy sau khi dùng xong, vì điều đó có thể làm gãy các sợi đồng bên trong và gây ra hiện tượng đoản mạch. Bạn có biết chiếc máy sấy tóc đầu tiên to bằng cả một căn phòng không? Trải qua hàng thập kỷ, các kỹ sư đã thu nhỏ mọi thứ lại để chúng ta có thể cầm gọn trong lòng bàn tay như ngày nay. Đó là một hành trình kỳ diệu của kỹ thuật. Hoặc là vào động cơ quạt, hoặc là vào các cuộn dây điện trở. Một trung tâm chỉ huy thực thụ nằm ngay trong tầm tay. Máy sấy mới đôi khi có mùi khét nhẹ. Đừng hoảng hốt nhé. Đó thường chỉ là một lớp dầu bảo vệ mỏng trên dây điện trở đang bị đốt cháy hết trong lần đầu sử dụng mà thôi. Mùi này sẽ biến mất nhanh chóng sau vài phút hoạt động liên tục. Tori đang dùng một chiếc nhiệt kế laser để đo nhiệt độ luồng gió. Bạn thấy không? Nó có thể nóng tới hơn 60 độ C đấy. Mức nhiệt này đủ để làm bay hơi nước nhanh chóng nhưng vẫn nằm trong giới hạn an toàn nếu bạn sử dụng đúng cách. Không khí không chỉ đi thẳng đâu, nó xoáy tròn bên trong vỏ máy nhờ thiết kế đặc biệt của cánh quạt và buồng đốt. Sự xoáy này giúp không khí tiếp xúc đều hơn với dây điện trở, đảm bảo nhiệt độ được phân bổ một cách đồng nhất và hiệu quả nhất. Nếu quạt ngừng quay mà dây điện trở vẫn nóng, máy sấy sẽ bị hỏng rất nhanh. Quạt không chỉ thổi gió nóng cho bạn mà còn giúp làm mát chính hệ thống bên trong. Đó là một sự cân bằng tuyệt vời giữa việc tạo nhiệt và giải nhiệt đồng thời. Hãy nhìn kỹ cách dây điện trở được quấn nhé. Chúng được quấn thành những vòng xoắn nhỏ để tăng diện tích tiếp xúc với không khí. Càng nhiều diện tích tiếp xúc, không khí càng lấy được nhiều nhiệt năng hơn, giúp máy sấy hoạt động hiệu quả hơn bao giờ hết. Ngoài giơ le nhiệt, còn có một chiếc cầu chì nhiệt nhỏ xíu. Đây là lớp bảo vệ cuối cùng. Nếu vì lý do nào đó mà giơ le nhiệt thất bại, cầu chì này sẽ tự hy sinh bằng cách tan chảy để ngắt hoàn toàn mạch điện, đảm bảo an toàn tuyệt đối. Khi mọi bộ phận đều hoạt động hoàn hảo, việc sấy tóc trở thành một trải nghiệm thư giãn. Tori đang tận hưởng luồng gió ấm áp và ngắm nhìn mái tóc của mình khô dần. Một sự kết hợp hoàn hảo giữa vật lý, hóa học và kỹ thuật điện tử. Nhiệt làm cho các phân tử nước trên tóc chuyển động nhanh hơn và biến thành hơi nước. Quá trình này gọi là sự bay hơi. Gió từ quạt giúp thổi những phân tử hơi nước này đi xa, nhường chỗ cho các phân tử nước khác tiếp tục bay hơi nhanh chóng. Vỏ máy sấy thường được làm từ loại nhựa chịu nhiệt chất lượng cao. Nó không chỉ bền mà còn có khả năng chống va đập tốt. Tori vừa lỡ tay làm rơi máy sấy xuống sàn nhưng nhờ lớp vỏ dẻo dai này mà nó vẫn hoạt động hoàn toàn bình thường. Động cơ một chiều DC nhẹ hơn và động cơ xoay chiều AC mạnh mẽ, bền bỉ hơn. Các máy sấy chuyên nghiệp thường dùng động cơ AC để có thể hoạt động liên tục trong nhiều giờ mà không bị quá tải. Tito đang biểu diễn một trò chơi thú vị với luồng gió đấy. Chú ấy thả một quả bóng bàn lên phía trên máy sấy và nó cứ thế lơ lửng trong không trung. Đây chính là nguyên lý Bernoulli, một kiến thức vật lý thú vị khác mà bạn có thể học. Trước khi kết thúc chuyến hành trình, hãy cùng nhìn lại những cuộn dây điện trở một lần cuối. Chúng vẫn đang làm việc miệt mài, đỏ rực như những chiến binh thầm lặng để mang lại sự tiện nghi cho cuộc sống của chúng ta mỗi ngày. Thật đáng trân trọng đúng không? Tóc của Tori đã khô hoàn toàn và trông thật tuyệt vời. Anh ấy tắt máy sấy, tiếng động cơ lịm dần và các cuộn dây cũng từ từ nguội đi. Một công việc đã hoàn thành xuất sắc nhờ vào sự hiểu biết về những bí mật công nghệ bên trong này. Để máy sấy bền lâu, hãy nhớ vệ sinh lưới lọc thường xuyên và cất giữ ở nơi khô ráo nhé. Chăm sóc tốt cho đồ dùng cũng là một cách để chúng ta trân trọng những thành tựu khoa học mà con người đã tạo ra để phục vụ cuộc sống. Cảm ơn các bạn đã cùng Tori và Tito khám phá thế giới khoa học đầy thú vị bên trong chiếc máy sấy tóc quen thuộc này. Đừng quên nhấn theo dõi để không bỏ lỡ những chuyến phiêu lưu kỳ thú tiếp theo nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người sớm.